miếng đất này nó cũng dài quá chừng dài luôn nè. Ba này còn mới quá nè các bạn ơi. Cắt đồng này đồng nước đó nha. Giống này giống OEM nha các bạn, lép quá lép, lép không. Nó dạt ở đây tút cái đầu dưới này mới tới đầu dưới nè. Cắt mấy miếng đất này đất manh mà nó dài thôi, dài thòn nè. Cái đầu dưới rồi đó. Cỏ quá chừng cỏ luôn nè. Thả dạt hết tới nè các bạn ơi. Bây giờ chưa thấy thả dạt xuống nữa. Sang lúa qua cộ rồi. Cái mâm này cái mâm hàng nối thêm hết khúc ở ngoài nữa các bạn, cho cái mâm nó bự thêm nha. Về lại coi. Cũng miếng đất này cũng nước không nữa nè. Thả dạt tới đầu trên này. Đó, đụng đầu trên này đó. Rồi thả dạt xuống luôn rồi các bạn ơi. Thắt lúa đứng nữa nè, cỏ quá chừng cỏ luôn. Đang lội nước cắt lúa nè các bạn ơi.
dầu ở sau nữa nè. Đang cắt cái này đang cắt ở giữa đồng nha các bạn, mấy miếng cuối đồng này nha. Xa quá chừng xa luôn, lúc rồi chở luôn.